Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Mục Thỏ Review. Ở cuối tập trước, ngay khi Lạc Ly định liều mình vì Mục Trần thì một thanh âm nữ nhân mang theo uy áp ngập trời vang lên nói: "Con của ta mà ngươi cũng dám động vào sao?" Thanh âm này vừa dứt thì ở phía dưới, Hoàng Long Chí Tôn lập tức gié ngang. Hắn sợ hãi lắp bắp nói: "Luồng khí tức này, chẳng lẽ vậy?" Giọng nói của vị đại thần bí này lại vang lên dần mặt nói tiếp: "Con ta không phải là thứ mà một kẻ nhất phẩm chí tôn quèn như ngươi có thể làm tổn thương." Thanh âm vừa dứt, một luồng uy áp kinh người đổ ập xuống. Từ trong ánh mắt tràn ngập hoảng hốt của Hoàng Long Chí Tôn, hắn thấy một bóng dáng nữ nhân bịt mặt tiến tới. Bóng dáng nữ nhân ấy từ từ rõ ràng hơn, đó chính là Thanh Diễn Tịnh, một đạo linh thể mà mẹ Mục Trần đã gửi gắm lại trong tháp từ trước. Thanh Diễn Tịnh tuy rằng chỉ thể hiện tu 6 tiên phẩm Thiên Chí Tôn, nhưng chiến lược thực tế của bà đã đạt đến thánh phẩm Thiên Chí Tôn trung kỳ. Tiếp theo, chỉ dùng một ánh mắt sắc lẹm, Thanh Diễn Tịnh cũng đủ để hù dọa, khiến Hoàng Long Chí Tôn phải liên tục lùi bước và rơi vào hoảng sợ. Còn trên trời cao, cái dị tượng Thiên Kim Pháp Thân mà hắn tự hào lại bị mẹ Mục Trần luyện hóa dễ dàng chỉ trong một chiêu. Trận pháp phá vỡ, hiệu ứng phản phệ ngay lập tức khiến bản thể của Hoàng Long Chí Tôn máu mồm mỏ. Sau đó, mẹ người ta chỉ vung nhẹ một ngón tay, hỏa diễm ngập trời đã lập tức vây quanh thân thể của Hoàng Long Chí Tôn và thiêu đốt hắn. Cơ thể cường tráng vạm vỡ kia bắt đầu nứt ra như gạch nung thiếu lửa và có dấu hiệu tan vỡ. Cuối cùng, khi bàn tay chỉ nhẹ xuống một cái, Thanh Diễn Tịnh liền đập bay thân thể của Hoàng Long Chí Tôn xuống mặt đất sâu 10 mét, thậm chí không thấy xác hắn đâu nữa. Bà lạnh lùng thẳng thừng tuyên bố trước toàn thể quân hùng. Thanh âm vang vọng quát: "Làm tổn thương con ta, đem cả Long Ma cung của ngươi ra đền cũng không quá lớn." Hướng về tông môn của mình ở phía xa, Hắc Long Chí Tôn hắn lập tức lao về phía Hoàng Long Chí Tôn rồi gầm lên quát: "Ngươi đừng khinh người quá đáng." Nhưng đáp lại sự giận dữ đó, Thanh Diễn Tịnh chỉ giữ thái độ dửng dưng buông một câu xanh dờn. Thì đã sao chứ? Nghe được những lời này, Hắc Long Chí Tôn cay cú không chịu nổi nữa mà lập tức một đòn toàn lực của hắn liền được ngưng tụ lại. Ngay giây tiếp theo, hàng loạt con hắc long màu tím đen trông có vẻ hoành tráng cũng liền phóng về phía trước. Tuy nhiên, dù là một ngũ phẩm chí tôn đỉnh phong, Hắc Long Chí Tôn trước mặt Thanh Diễn Tịnh cũng chỉ được coi là một con kiến hôi phiên bản to hơn một chút. Đòn đánh toàn lực của hắn bị bà tùy ý dùng một chưởng hóa giải. Toàn bộ đám hắc long cứ thế tan thành mây khói trong hư không như chưa từng tồn tại. Nhận ra đối thủ ấu trình và mạnh hơn mình quá nhiều, Hắc Long Chí Tôn lật mặt nhanh hơn lật bánh tráng, ngay lập tức cúi đầu tạ lỗi xin lỗi, đồng thời ngoan ngoãn bày tỏ Long Ma cung sẽ không đòi lại đại tu di ma trụ nữa, xem như đó là món quà tạ lỗi bồi thường tinh thần cho Mục Trần để giữ mạng. Kết quả, Thanh Diễn Tịnh lại lạnh lùng đáp: "Ngươi đụng đến một góc áo của nó, ta sẽ dùng xương trắng của cả nhà ngươi để lót đường." Nghe được lời đe dọa chất lượng cao của mẹ Mục Trần, Hắc Long Chí Tôn đến một tia ý nghĩ phản kháng cũng bay màu không dám có. Hắn lập tức sử dụng bí pháp huyết độn để xé rách hư không, vắt chân lên cổ bò chạy giữ mạng. Trong nguyên tắc, tính cả Hắc Long Chí Tôn thì Long Ma cung tổng cộng đã phải đến 6 vị Hoàng Long Chí Tôn bị luyện hóa ngay tại chỗ, đồng thời mẹ Mục Trần còn dùng linh trận tiến đưa lấy mạng thêm hai người được mạng nhưng cũng đã bị trọng thương đến mức cực hạn, phế mất nửa người rồi bỏ chạy mất. Đám người của Long Ma cung lần này cũng gánh chịu tổn thất không nhẹ. Ngay khi Hắc Long Chí Tôn rời đi, đám tàn quân yếu ớt ở lại thì lập tức bị ngọn lửa vô tận đây lại một lần nữa biến thành biển lửa vô tận và việc dọn dẹp tàn cuộc. Nhổ cỏ tận gốc thì vẫn phải trông cậy vào bọn người Thái Thương viện trưởng. Đúng lúc chiến trường đang hỗn loạn này, Tiêu Tiêu, cô con gái cưng của Viêm Đế cũng hạ phàm xuống Bắc Thương Linh Viện, ra chiến cùng đám chí tôn của Long Ma cung. Vừa tới, cô nhóc đã tung tăng vừa đánh vừa nói, xem như là trả thù cho cô bạn thân của ta. Cô nàng bắt đầu hành động, một đường quét sạch đối thủ trong một nốt nhạc. Về phân cảnh cuối cùng, đó đương nhiên là khoảnh khắc tương tác tình mẫu tử đầy xúc động giữa Mục Trần và mẹ mình sau bao năm xa cách. Trong vòng tay của Lạc Ly, mặc dù sức cùng lực kiệt đến mức đứng cũng không vững, thế nhưng bằng một sợi dây liên kết huyết mạch thần kỳ nào đó, Mục Trần vẫn nhận ra đó là vì huyết mạch tương liên chảy trong cơ thể của hai người. Tiếp theo, Mục Trần chậm rãi tiến tới cất tiếng gọi nghẹn ngào nói: "Mẹ, cuối cùng con cũng được gặp mẹ rồi." Thanh âm của hắn vang lên đầy xót xa, nghe mà thương hết cả lòng mề. Để rồi cứ thế, cả hai mẹ con chạy tới ôm chầm lấy nhau trong niềm hạnh phúc, nước mắt bay tung tóe và những giọt lệ không ngừng tuôn rơi. Và một lát sau, cả hai mới bình tĩnh lại. Tất nhiên Mục Trần cũng lật đật nhanh chóng tranh thủ thời gian để giới thiệu cô bạn gái nhỏ Lạc Ly cho mẹ xem. Và mẹ Mục Trần cũng cực kỳ hài lòng với cô con dâu này. Dù sao Lạc Ly cũng là tiểu công chúa của Lạc thần tộc danh tiếng lẫy lừng. Trước khi linh thể hoàn toàn tan biến, mẹ Mục Trần còn ân cần dặn dò Linh Khê và Mục Trần rằng tuyệt đối không được tự ý mạo hiểm đi cứu bà khi chưa đủ lông đủ cánh. Chỉ có thể nói tập 6 chắc chắn sẽ là một cú bùng nổ lớn. Rất mong chờ màn xuất hiện chính thức bằng xương bằng thịt của mẹ Mục Trần ở tập tới. Về màn bảo kê đỉnh cao này, mọi người có suy nghĩ hay nhận định gì không? Bấm theo dõi kênh YouTube Mục Thỏ Review để biết thêm chi tiết sau tập 78 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.